Xin chào cả nhà, hôm nay Khanh lại giới thiệu cho cả nhà tiếp một chiếc xe còn bảo hành. Khanh rất là thích giới thiệu các xe còn bảo hành bởi vì đó là một sự chứng nhận thay cho lời nói. Nói nhiều quá mà nó không còn bảo hành thì cũng không hay. Rồi, chiếc xe còn bảo hành thì mình sẽ yên tâm khi sử dụng và gia đình mình sẽ nhìn thấy chất lượng xe nó còn ok hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Về ngoại hình tổng thể, đây là cái chiếc xe Ascent số tự động phiên bản tiêu chuẩn 2019 với số km đã đi là 47.000 cây. Với giá bán 475 triệu thì không biết gia đình mình cảm thấy chiếc xe này như thế nào. Nếu hợp lý, vui lòng liên hệ ngay số hotline bên Khanh 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan đến chiếc xe này. Nếu gia đình mình muốn rút gốc đăng ký xe, bên Khanh sẽ làm thủ tục cho gia đình. Nếu gia đình mình muốn mua qua ngân hàng chiếc xe này, bên Khanh sẽ hỗ trợ các thủ tục liên quan để mình có thể vay trên chiếc xe này. Xe này gia đình mình có thể vay 70-75% giá trị của chiếc xe. Mọi chi tiết thì vui lòng liên hệ trực tiếp để bên Khanh tư vấn rõ hơn. Bây giờ Khanh sẽ đi một vòng để giới thiệu xem cái chiếc xe này còn lại những gì sau 47.000 km sử dụng 2 năm. Về đầu xe, đây là cái chiếc xe có cụm đèn là Project và dạng gương cầu, nó sẽ cho ra ánh sáng màu vàng khi mà mình đi ban đêm. Đây là đèn cản nha. Đối với thiết kế này, đây là một trong những thiết kế gọi là cân đối nhất. Một số anh chị thì so với mẫu mới, một số anh chị chia sẻ là cái xe này không đẹp bằng, mẫu mới không đẹp bằng cái chiếc xe này. Đây là mẫu mới, là cái mẫu mà bên phải Khanh đây. Đây là những mẫu mới, nhìn nó tròn tròn, nhìn nó không có men. Đó, một số anh chị chia sẻ là mẫu này nhìn men hơn. Rồi đối với chiếc xe này, nếu gia đình mình muốn nâng cấp lên một tính năng mà đang hiện hữu trên cái Ascent mẫu mới, đó là đề nổ từ xa, thì mình hoàn toàn có thể nâng cấp được bình thường nha. Rồi gia đình mình đi thêm một vòng giúp dùm Khanh bên hông. Đây, mình đi bên hông xem cái chiếc xe của mình như thế nào. Đây là phần hông xe. Phần hông bên trái. Rồi gia đình sẽ xem tiếp phần đuôi xe. Đây. Cụm đèn ở phần đuôi xe là cụm đèn LED luôn rồi. Đây là cụm đèn LED nha. Có sẵn cho mình cảm biến ve, camera ve. Và chiếc xe này camera ve sẽ xoay theo góc lái, có nghĩa là mình đánh lái qua trái, xoay qua trái, đánh lái qua phải, xoay qua phải. Có một tính năng rất là hay, có nghĩa là cái cốp xe của mình sẽ mở thông minh khi mà mình cầm chiếc chìa khóa phía sau đây, 4 giây tự động cốp xe sẽ mở lên. Ascent là một trong những chiếc xe có phần cốp rất là rộng. Và chiếc xe này nó hay hơn cái mẫu mới bây giờ ở chỗ là cái phần lưng ghế có thể xếp lại để mình tăng thêm diện tích khoang hành lý. Và Ascent thì nó có đầy đủ các tấm ốp ở phía trên cốp, cũng như cốp trước cũng giống như cốp sau. Đây là bánh xe dự phòng. Gia đình mình đi coi bên hông bên phải giúp dùm Khanh nha. Đây là hông bên phải nè. Chiếc xe này thì đã được trang bị là chén tay nắm cửa. Đây, chén tay nắm cửa nè, ve che mưa và bộ phim cách nhiệt. Rồi. Sau khi tham quan một vòng rồi, bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết xem cái chiếc xe này mình còn lại những gì và kiểm tra xem các chi tiết làm dấu của nhà sản xuất, gọi là sùng chỉ đó, rồi coi có bị mất hay không. Đây là một chiếc xe nguyên bản, cam kết không cấn đụng, không ngập nước. Thì một câu hỏi đặt ra là một số anh chị chia sẻ với Khanh là xe nào ông cũng giới thiệu không cấn đụng, không ngập nước, vậy mấy chiếc xe cấn đụng ngập nước nó đi đâu? Đúng rồi, anh chị nói chính xác hoàn toàn. Những chiếc xe đó thì nó sẽ ra những cái gọi là đơn vị tư nhân trong hãng, không thể nào mà làm một chiếc xe ngập nước được, không thể nào làm một chiếc xe cấn đụng được. Tại vì nó sẽ liên quan đến gọi là thương hiệu, đúng không ạ? Đầu tiên là thương hiệu. Rồi cái thứ hai nữa, bán một chiếc xe ngập nước, một chiếc xe có cấn đụng thì người dùng tuy mới mua thì không biết, nhưng mà chạy một thời gian rồi cũng biết, đúng không? Thì mọi thứ thì không thể nào mà mình cái kim để trong cái bọc lâu ngày nó cũng lủng. Rồi thì nếu mà hãng không thể nào mà chạy được, đúng không ạ? Không thể nào mà trốn được, mà cũng không thể nào mà đóng cửa được. Tại vì đầu tư một đại lý rất là nhiều tiền và rất là mất thời gian. Đó, thì không thể nào mà bán dù một lợi nhuận nhỏ mà để bán cho gia đình mình một chiếc xe cấn đụng. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết xem cái chiếc xe này. Đây, Khanh dỡ nó capo lên xem nha.
Giới thiệu với cả nhà, đây là cái phần động cơ của chiếc xe mình. Một chiếc xe còn bảo hành nha. Rồi mình sẽ sau khi tham khảo tổng quan các chiếc xe rồi thì mình sẽ xem giúp dùm Khanh. Đây mình sẽ xem lại các chi tiết. Đầu tiên là các vị trí làm dấu của nhà máy là còn đầy đủ nè, các ốc làm dấu nè. Đó. Rồi. Các vị trí ở trên máy nè. Mình coi giúp dùm Khanh. Gia đình mình muốn trích xuất lịch sử sử dụng thì bên Khanh hoàn toàn có thể trích xuất lịch sử sử dụng cho gia đình mình để gia đình mình kiểm tra. Đây, cái chi tiết ở cụm ABS nè. Bây giờ mình sẽ xem các vị trí vè, các con ốc nghe vè. Đây. Các con ốc nghe vè. Đây. Rồi. Đây. Rồi bây giờ mình sẽ đi kiểm tra cái phần cửa giúp dùm Khanh. Đây, phần cửa. Các chi tiết ở ngay cửa. Đây mình coi các chi tiết làm dấu nè, gọi là chỉ sùng nữa. Không mất một cái phân nào, một cái ly nào chỉ trên cửa xe, cũng giống như các cái vị trí khác. Rồi. Rồi gia đình mình sẽ xem các chi tiết ở tay nắm cửa giúp dùm Khanh. Đây, các chi tiết ở tay nắm cửa nè. Còn nguyên vẹn luôn. Rồi đây là một chiếc xe có hệ thống cân bằng điện tử, có hệ thống khởi hành ngang dốc, có nghĩa đậu ngang dốc cầu, chiếc xe mình sẽ không bị trượt ra sau. Đó là những cái mà gọi là hỗ trợ cho người lái rất là nhiều. Khi mà mình đi gia đình cũng giống như mình mới làm quen chiếc xe, thay vì mình mua chiếc xe mới quá nhiều tiền thì mình tìm một chiếc xe cũ để mình làm quen, thì đây là một sự lựa chọn sáng giá dành cho gia đình. Chiếc xe này đã là chiếc xe có năm sản xuất là 2019. Đây, cái tem năm sản xuất 2019 còn ghi rất là rõ ở đây. Và mình có thể xem số km xe đã đi. Đây, số km xe đã đi 47.000 km. Đây, các vị trí trên cái phần vô lăng, các cái nút phím bấm nó còn nguyên vẹn luôn. Từng cái đường gân nhỏ ở trên cái phần vô lăng bọc da này còn nguyên nè. Lát nữa mình sẽ vào coi chi tiết lại nha. Rồi. Đây là cái phần nội thất của ghế tài xế nè. Ghế riêng phiên bản tiêu chuẩn nó là ghế nỉ, còn gia đình mình muốn bọc lại ghế da thì mình hoàn toàn có thể bọc lại được. Đây mình sẽ xem tiếp giúp dùm Khanh là vị trí ngay vách cửa. Đây, các vách cửa nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi phần cốp sau. Phần cửa sau nè. Đây các chi tiết ở cửa sau. Đây, các chi tiết ở cửa sau. Rồi phần tay nắm cửa sau. Rồi. Chủ cũ đã trang bị cho mình các cái nẹp bước chân. Đây, nẹp bước chân. Rồi. Phần nội thất ghế sau. Rồi. Phần trải sàn 3D. Này, trải sàn 4D, 5D cũng là nó luôn. Đây, cửa gió hàng ghế sau có sẵn cho mình nè. Có thêm một cái cổng sạc 12V nằm phía dưới. Rồi, các chiếc xe của mình hiện tại là xe 2019 thì gia đình mình coi giúp dùm Khanh nè. Cái phần vỏ xe cũng là vỏ đi theo xe luôn. Dash 2019. Đây, cái vỏ Dash 2019 nha. Về tiêu hao nhiên liệu thì đây là một chiếc xe có mức tiêu hao nhiên liệu rất là thấp. Nếu gia đình mình đi đường trường thì nó khoảng 6 lít, còn đi đường thành phố thì nó khoảng 8,5 lít, 9 lít thôi. Một chiếc xe rất là ít hao. Rồi, bây giờ mình sẽ xem tiếp các chi tiết ở phần cốp sau nha. Đây, các chi tiết ở phần cốp sau mình sẽ xem các vị trí sùng keo chỉ. Đây, các con ốc nè còn nguyên. Rồi bây giờ mình sẽ đi tiếp cái phần cửa sau bên phải. Đây, gia đình mình coi giúp dùm Khanh cửa sau bên phải nè. Cái chi tiết còn lại. Rồi mình sẽ xem cái phần nội thất giúp dùm Khanh. Rồi mình sẽ xem các chi tiết ở phần ngay cửa dùm Khanh. Đây. Rồi mình sẽ xem cái phần táp lô. Phần táp lô cũng giống như ghế phụ phía trước. Đây, ghế phụ phía trước nha. Rồi
Phần táp lô nè. Đây, mình sẽ xem hai vị trí là xem coi mòn nhiều không, đó là cần số. Cái cần số là cái mà gần như lên xe cũng phải nắm vào, đúng không ạ? Đây, cần số nè. Đây, còn rất là đẹp. Cái vị trí thứ hai là phanh tay. Đây, phanh tay còn nguyên nha. Rồi, bây giờ mình sẽ vào trong xe để mình xem lại chi tiết. Giới thiệu với cả nhà, đây là cái phần nội thất của chiếc xe 2019 đã đi 47.000 cây. Đây là một chiếc xe khách hàng chỉ sử dụng để gia đình thôi, không có kinh doanh vận tải. Dấu hiệu của kinh doanh vận tải là gì? Là các chi tiết nó sẽ mòn nhiều hơn. Đó, đầu tiên là nếu mà gia đình mình muốn kiểm tra một chiếc xe kinh doanh hay không kinh doanh thì mình sẽ xem coi vô lăng nó như thế nào, đúng không ạ? Vô lăng xem coi các vị trí gân nó còn không. Gân trên vô lăng nè, đây mình sẽ xem. Đây, gân trên vô lăng. Rồi các cái phím bấm nè. Một chiếc xe kinh doanh thì có thể đi ít, tại vì nếu mà đi những cái quãng đường Khanh ví dụ chở những khách nào mà chỉ xung quanh vòng vòng những chuyến cố định thì đa số người ta sẽ sử dụng xe nhiều, nhưng số km nó lại thấp. Thì các chi tiết nó sẽ bị mòn nhiều. Còn đây là một chiếc xe đi gia đình. Đây xe gia đình, các phím bấm còn tuyệt vời luôn. Đây là phần gân da nè. Đây gia đình mình coi giúp giùm Khanh, chỉ còn nguyên. Chiếc xe được trang bị tính năng là đèn tự động cũng giống như gạt mưa tự động. Đây, số km xe đã đi 47.000 km. Đây mình sẽ xem lại 47.000 cây nha. Rồi cái vô lăng của mình là điều chỉnh 4 hướng gật gù. Rồi sử dụng bằng nút đề Start Stop. Đây là hệ thống điều hòa của xe. Phần màn hình là có sẵn, nhà sản xuất họ gửi cho mình cái bản đồ có cảnh báo tốc độ, tức là đi vào những đoạn đường lạ mà mình không biết tốc độ bao nhiêu thì nhà sản xuất họ đã tích hợp sẵn cái bản đồ này rồi, giúp cho mình chủ động các cung đường hơn. Phần camera rear lúc nãy Khanh có chia sẻ là nó sẽ xoay theo góc lái. Khi mà mình đánh lái qua trái, xoay qua trái. Đây, mình sẽ không bao giờ bị quên cái phần đuôi xe của mình, mà khi tắt máy rồi mà bánh xe nó bị xéo thì mình phải đi vào, đề máy lại rồi xoay vô lăng lại, nó mất thời gian lắm. Ngoài ra trên cái màn hình này nó còn có kết nối Android Auto, Apple CarPlay, là những kết nối rất là hiện đại để mình đưa các ứng dụng của điện thoại vào. Đây, hệ thống điều hòa nè. Các chi tiết nhựa còn rất là đẹp. Rồi mình sẽ có một cái cổng sạc USB, một cổng 12V và một cổng mồi thuốc. Đây mình sẽ xem lại vị trí cần số nè. Đây còn rất là đẹp. Đây, hộp số xe của mình. Chiếc xe này là sử dụng hộp số tự động 6 cấp nha. Đây, 6 cấp rất là mượt, chuyển số sang số rất là mượt. Đây mình sẽ xem lại vị trí trên cần số nè. Đây còn rất là đẹp nha. Rồi hộp để đồ, đây hộp phụ của mình. Đây, các chi tiết nhựa trên táp lô nè. Đây, nhựa trên táp lô. Sau khi đã tìm hiểu xong cái chiếc xe này, nếu gia đình mình cảm thấy chiếc xe phù hợp với gia đình thì gia đình vui lòng nhấc máy ngay số hotline 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan, cũng giống như các thủ tục sang tên, hỗ trợ đăng ký xe và mua vay qua ngân hàng cho một chiếc xe đã qua sử dụng. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những cập nhật của bên Khanh. Bye bye.